bên ven bờ hiền lương, chiều này ra đứng trong về mắt đượm tình quê, đôi mắt đượm tình quê. Xa xa đoàn thuyền nàn buông căng theo gió xuôi dòng, bóng trong sương mơ không gian trầm lặng nghe câu hò. Hò ơi, thuyền ơi, thuyền ơi, có nhớ bên trăng bên thì một già khăng khăng đợi thuyền, nhắn ai xin giữ câu nguyện trong cơn bão tố vững bền lòng son. Ơi câu hò chiều nay sao nghe nặng tình ai, hay là em bên ấy trong phút giây nhớ nhung trào sôi gửi niềm tin theo gió câu thiết tha ơi. Trong qua rằng Trường Sơn miền quê xa khuất chân trời, mây lặng lờ trôi, mây đen lặng lờ trôi. Xa xa một đàn chim rẽ mây dáng cánh lưng trời, hỡi chim hãy dừng cho ta gửi đến phương xa vời. Hò ơi, dù cho bên cánh sông ngăn, dễ gì chặn được duyên anh với nàng. Sẽ mây cho sáng trăng vàng, hai sông nối bên cho nàng về anh. Ơi câu hò chiều nay tôi mang nặng tình ai, nơi miền quê xa vắng em có nghe thấu chăng lòng anh. Tình này ta xây đắp nên thủy chung không bao giờ phai. Chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh của mình là Thắm Trần. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn bài biên đạo mới, đấy là bài Câu Hò Bên Bờ Hiền Lương. Các bạn yêu thích những điều nhảy của mình, đừng quên like, đăng ký và nhấn chuông để kết nối với những bài tập mới nhất và ủng hộ cho mình nhé. Và bây giờ mời các bạn chú ý cùng mình vào bài tập. Và trước lúc vào tập chi tiết từng tổ hợp, mình sẽ đi demo một lần để các bạn dễ hiểu, sau đấy mình sẽ vào chi tiết từng tổ hợp nhé. Các bạn chú ý và theo dõi mình tập. Nào chúng ta bắt đầu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. 2, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. Và bây giờ mình sẽ vào chi tiết từng tổ hợp nhé. Đầu tiên đấy là phần nhạc dạo. Các bạn sẽ dạo chân, hai chân bước sang phải, 1, 2 và hai chân bước sang trái, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Các bạn sẽ đi hết câu nhịp dạo nhé. Và bây giờ chúng mình sẽ vào tổ hợp chính của bài. Tổ hợp thứ nhất, các bạn sẽ có 4 nhịp chân đi lên. Các bạn đi chân phải trước và tay các bạn sẽ đẩy theo chân ở trước nhé. 1, 2 tay đẩy ra, 2, 3, 4. Tay trái chống hông, các bạn bước chân phải sang phải và mở tay phải. 5, 6 đổi bên, chống hông tay phải và mở tay trái. 7, 8. Và bây giờ tương tự các bạn sẽ lùi về 4 nhịp, các bạn lùi chân phải nhé. Đẩy tay ra trước. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và tổ thứ hai, các bạn sẽ đi sang phải 4 nhịp chân, tay các bạn sẽ mở từ trên cao xuống. 1, 2, 3, 4. Và các bạn sẽ đi sang trái nhé. 5, 6, 7, 8. Hai chân các bạn sẽ bước sang phải. Tương tự các bạn sẽ bước chân sang phải và hai tay đi sang phải. 1, 2, bước sang trái và hai tay đi sang trái. 3, 4, tiếp tục nhé. 5, 6, 7, 8. Và tổ hợp này sẽ đi hai lần các bạn nhé. Mình sẽ đi lại lần thứ hai. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tổ hợp thứ 3, tay trái chống hông và các bạn sẽ đi chéo sang phải, đưa tay phải từ trên cao xuống. 1, 2, 3, 4, đổi tay và các bạn sẽ đi chéo sang trái. 5, 6, 7, 8. Bây giờ thì các bạn sẽ lùi về 4 nhịp, các bạn lùi chân phải nhé. Hai tay các bạn sẽ đưa lên cao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và tổ hợp này sẽ lặp lại 2 lần. Bây giờ mình cũng sẽ đi lại lần thứ 2. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và tổ hợp cuối cùng, đấy là tổ hợp cha cha cha. Các bạn quay mặt về hướng bên trái, bước chân phải lên trước nhé. 1, trụ lên chân phải, hai tay lên cao. 2, chuyển trụ lên chân trái. 3 và 4. Bây giờ các bạn sẽ mở bên phải, bước chân trái lên nhé. 5, trụ lên chân trái. 6, chuyển trụ chân phải. 7 và 8. Tiếp tục lần thứ 2. 2, 2, 3 và 4, 5, 6, 7 và 8. Và bây giờ mình sẽ tập hướng này để các bạn dễ nhìn hơn nhé. Mình sẽ vào động tác của phần nhạc dạo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tổ hợp thứ nhất. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7 8 2 2 3 4 5 6 7 8. Tổ hợp thứ hai: 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 2 3 4 5 6 7 8. 2 2 3 4 5 6 7 8. Tổ hợp thứ ba: 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 2 3 4 5 6 7 8. 2 2 3 4 5 6 7 8. Tổ hợp thứ tư: 1 2 3 và 4 5 6 7 và 8. 2 2 3 và 4 5 6 7 và 8. Bài tập của mình đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.